Đây là Firebird, người đã nắm giữ không chỉ một mà đến tận 15 kỷ lục thế giới của Minecraft Speedrun on Advancements. Cứ hiểu đơn giản là trên bảng xếp hạng đang có 30 lượt chạy được thông qua thì chỉ riêng một mình Firebird anh đã nắm giữ hơn một nửa rồi. Vậy Firebird là ai? Và kỷ lục thế giới của anh có gì đặc biệt? Chúng ta sẽ cùng đến ngay với màn phân tích về tiểu sử cũng như là màn chạy kỷ lục thế giới của Minecraft Speedrun on Advancements. Tiện thể, nếu như các bạn thấy video này hay thì đừng quên để lại cho mình một like và subscribe để ủng hộ mình nha. Còn bây giờ thì hãy cùng vào video thôi. Một, Firebird là ai? Nếu như các bạn mới chỉ bắt đầu tìm hiểu đến Minecraft Speedrun từ khi xem kênh của mình thì có lẽ các bạn sẽ không biết đến Fire. Thực tế ra, nếu như các bạn coi Crook, Curryway hay Illumina là những top speedrunner thế giới thì Firebird cũng là một trong số họ. Anh nổi tiếng trong cộng đồng là một trong số những người có lối chơi tốc độ cuốn hút người xem bởi những pha xử lý đỉnh cao, kỹ năng phản xạ cũng như là cái webcam đã trở thành thương hiệu của speedrunner này. Điểm qua một số thành tựu mà anh đã từng có được. Anh là người đã từng có được kỷ lục thế giới của thể loại FSG, là người đầu tiên và gần như là duy nhất thực hiện thành công thử thách đi tìm 128 cánh cổng dẫn tới dì En. Nó đã tốn của anh khoảng 15 tiếng đồng hồ. Tiếp theo, anh là người đầu tiên thực hiện thành công thử thách speedrun đi nhặt toàn bộ tất cả các block có mặt trong trò chơi, từ block đất dễ nhất cho tới block Netherite, đầu của các mod trong trò chơi, và quan trọng nhất đó là block Bedrock ư? Thôi được rồi, mình đùa đấy. Block này không để lấy được trong trò chơi đâu. Ngoài ra, anh là người nắm giữ vị trí top 1 Minecraft Speedrun Anniversary RSG tại khu vực Bắc Mỹ với thành tích 10 phút 36 giây, top 25 trên bảng xếp hạng hiện tại. Với bản thành tích khủng khiếp đến như thế này, anh đã cảm thấy Minecraft Speedrun bình thường không có gì thú vị. Chính vì thế, anh đã tìm đến với thể loại speedrun khó nhằn hơn. Thể loại speedrun là tinh hoa của toàn bộ trò chơi này. Thể loại speedrun được cho là khó nhất mà trong tầm người chơi có thể làm được. Đó là toàn bộ thành tựu on Advancements. Để mà nhắc tới thể loại chơi này vào 2 năm trước thì mình sẽ chỉ có 2 chữ để nói về những người thực hiện thành công một lượt chạy AA. Đó là điên rồ. Nhiệm vụ của những người chơi trong thể loại chơi này sẽ phải là đạt được toàn bộ tất cả những thành tựu có mặt trong trò chơi, từ dễ cho tới khó, từ quả săn cho tới thành tựu ẩn. Nếu như đưa thử thách này tới với những người chơi bình thường thì rất có thể nó sẽ tốn của bọn họ cả tháng để hoàn thành trò chơi. Vậy mà đối với các speedrunner, họ sẽ không chỉ làm điều đó mà còn không được dừng lại buổi stream để lần sau tiếp tục. Kể từ lúc mà phiên bản 1.16.1 được ra mắt cho tới nay, mới chỉ có 30 lượt chạy đã được submit và được duyệt trên hệ thống của trang web speedrun.com. Đối với những người tham gia vào thể loại chơi này, chỉ cần bọn họ hoàn thành được một lượt chơi thôi thì đó đã là cả một sự thành công rồi. Ấy vậy mà Firebird, Guardian của Minecraft Speedrun là khiến cho category này trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Tính kể từ sau kỷ lục thế giới 4 tiếng 13 phút 01 giây của Q1337 đã chỉ có đúng thêm một người đã phá được kỷ lục này. Đó là Westsock Boy với thành tích nhanh hơn khoảng 2 phút 06 giây. Và rồi kể từ đó, kỷ nguyên speedrun AA của Firebird bắt đầu. Ngày 6 tháng 2 năm 2022, Firebird đã có được kỷ lục thế giới speedrun của thể loại AA với thành tích 3 tiếng 33 phút 57 giây. Nếu như các bạn nhìn vào file reaction này, các bạn sẽ thấy rằng chính anh ta là người đã có được kỷ lục thế giới AA chỉ sau 5 ngày kể từ sau kỷ lục trên. Nó chỉ nhanh hơn 1 phút so với kỷ lục cũ. Nhưng mình xin nhắc lại, để có được một lượt chạy Minecraft Speedrun AA, các bạn sẽ không thể nào có được nó trong ngày 1, ngày 2 cả. Thứ nhất là một lượt chạy Minecraft Speedrun AA nó dài. Không phải seed nào cũng có khả năng đưa các bạn tới với pace, kể cả khi đã chơi được 1, 2 tiếng rồi. Seed giấu quá, anh vẫn reset như bình thường. Thứ hai là như rõ ràng ở bên trên, không thực sự có ai có một lượt chạy Minecraft Speedrun AA ngắn đến như vậy. Mà đối với Fire, anh chỉ mất đúng trung bình 1 đến 2 tuần để lại có được kỷ lục thế giới AA. Anh đơn phương độc mã, băng tiến lên, phá vỡ toàn bộ các giới hạn của thời gian. Và sau rất nhiều những nỗ lực của bản thân, anh đã đi từ 3 tiếng 30 phút xuống 3 tiếng 25 phút, 3 tiếng 13 phút, 3 tiếng 08 phút, 3 tiếng 03 phút. Và cuối cùng vào giữa tuần vừa qua, ngày 20 tháng 5 năm 2022, anh đã chính thức trở thành người đầu tiên và duy nhất phá được tấm rào chắn sub 3 với thành tích nhanh hơn kỷ lục cũ trước đó đến tận 12 phút trơn, đó là 2 tiếng 51 phút 55 giây. Điều này là cực kỳ điên rồ. Các bạn hoàn toàn có thể xem video full không được chỉnh sửa, được upload bởi Fire ở ngay dưới link tại dưới phần mô tả. Còn mình trong phần tiếp theo của video sẽ tóm tắt và phân tích cho các bạn về màn chạy Minecraft Speedrun on Advancements 2 tiếng 51 phút 55 giây bởi speedrunner Firebird. Tiện thể thì shout out tới PyJ, người đã làm ra hẳn một bản timestamp ở dưới phần comment
giúp cho mình dễ dàng hơn cho việc tổng hợp video này. Nhưng không nói nhiều nữa, sau đây sẽ là màn chạy. Khởi đầu, Fai đã lựa chọn thế giới mà anh thấy ngay một cái Desert Temple. Trong một màn chạy Minecraft AA, công trình đền sa mạc là công trình ngon nhất mà người chơi có thể hướng tới, vì trong đó anh sẽ có khả năng có được sách Enchant, God Apple, nguyên liệu và quan trọng nhất đó là Gunpowder. Khi kết hợp với giấy sẽ tạo ra tên lửa. Hiện thể thì anh có 3 viên kim cương đủ để tạo ra cúc kim cương, và hoàn thành được thành tựu này, anh giết người sắt, lấy đồ ăn và tìm được cho mình hồ lava. Sau đó xây cổng và tiến xuống Nether tại mốc 4 phút 04 giây. Anh đã sử dụng thủ thuật E-Ray và kiếm được cho mình một cái Bastion Housing, một trong những Bastion ngon nhất của trò chơi. Anh nhanh chóng hoàn thiện quá trình trao đổi vàng và tìm được cho mình hướng để đi tìm Fort. Trên đường đi kiếm Fort, anh đã giết một con gas, qua đó có được thành tựu ẩn Return to Sender. Anh tiếp cận với cái Soul Sand Valley Fortress, thứ sẽ giúp cho anh có tỷ lệ mod spawn ra là nhiều hơn. Anh nhanh chóng có được 7 que và rời Nether, thực hiện thủ thuật Calculator Travel. Có được tọa độ Blind trong tay, Fry nhanh chóng quay trở lại và tiến tới pha Blind thứ 2. 11 phút 11 giây I Spy, Fry đang ở trong một pace cực kỳ điên rồ, không chỉ đối với AA mà nói riêng ISG không thôi thì cũng thực sự đáng phục. Anh không vội vàng đi tìm Bottle Room mà tiến tới Library, nơi có sách và những dư loot có nhiều món đồ enchant ngon. Anh dọn dẹp ba lô, tạo cho mình một cái Respawn Anchor, hoàn thiện nó 4 lần, qua đó có được thành tựu Not Quite Knife Life. Anh lấy thêm sách để tí về thực hiện enchant. Anh nhanh chóng tìm được cho mình Portal Room, hoàn thành cánh cổng và tiến xuống GN tại mốc 13 phút 05 giây. Enter N trong AA về khoảng thời gian này là cực kỳ nhanh rồi. Anh sử dụng thủ thuật Harbow và lấy được hơi thở của rồng. Con rồng đã purge, anh chủ động cho nổ giường sớm để cân đủ lượng máu, để rồi về cuối anh đánh nó bằng rìu và cho kích nổ giường, qua đó lấy được thành tựu Free GN. Thì về cơ bản là nếu như các bạn chỉ sử dụng thủ thuật One Cycle thì các bạn sẽ không thể nào có được thành tựu này. Anh nhận tích số XP, tiện đó lấy được quả trứng Ender và nhận được thành tựu The Next Generations. Anh tiến xuống NCT, dừng trò chơi, quan sát và phát hiện ra cho mình một cái NCT, cùng với đó là cái Endbolt. Trèo lên bằng cát linh hồn, Fai đã tiếp cận với cái Endbolt, khẩn trương lốt cho mình cái cánh Elytra. Sắp 18 phút 00 giây, có được Elytra và tên lửa ở trong tay, Fai đã lút cho mình tất cả những cái dương ở trong các công trình, tiện còn đi tìm được thêm 3 đến 4 cái NCT nữa cơ. Mình sẽ chỉ đi nhanh qua đoạn này. Anh đã lút được cho mình một cái kiếm Loading Tree, một trong những item yêu cầu để giúp cho màn chạy này nhanh hơn. Tại mốc 25 phút, sau khi đã lút được rất nhiều dương ở trong NCT, anh đã quyết định để cho một con Shulker bắn mình, sử dụng Pearl ném xuống và có được thành tựu The Great View from Up Here. You're joking! No, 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 no! Ah! Tình huống mà các bạn vừa xem chỉ xảy ra trong 5% khi các bạn ném ngọc. Fai đã rất tiếc khi con Endermine là một trong số những con mob mà anh cần phải giết để có được thành tựu Monster Hunted. Tạm gác chuyện buồn lại, anh đã bắt cóc cho mình một con Shulker, đưa nó lên thuyền và tạo cho mình không gian. Anh dùng cần câu móc lên cái thuyền, giảm render distance về 2. Sau đó sử dụng Elytra để bay đi. Với mỗi trăng mà anh bay qua, anh tăng thêm một trăng render distance để lượt trò chơi vẫn nghĩ rằng anh đang móc nó cần câu với cái thuyền. Thực tế thì cái thuyền chở con Shulker vẫn đang nằm ở ngoài trăng mà trò chơi đang tải. Sử dụng thủ thuật này, Fai đã bay thẳng một mạch về hướng của cánh cổng trở lại với GN. Sau khi bay xa hơn khoảng 5-6 trăng, anh đã gọi cần câu quay trở lại. Oh my! No, you were so close! Oh my god! Chiếc thuyền chỉ cách cánh cổng khoảng 2 block, nhưng không sao vì Fai đã có cách giải quyết rồi. Tiếp tục sử dụng thủ thuật trên, Fai đã kéo chiếc Shulker quay trở lại với Ant Fountain, nhưng anh có một việc cần phải làm. Anh tạo ra cho mình một ô chứa 2x3, số 2 ô, bắc block trở lên cao. Anh thu hút cho mình rất nhiều những con Enderman ở xung quanh. Sau khi đã có rất nhiều những con Enderman rơi vào cái bẫy này, Fai sử dụng TNT, kích nổ và lũ Enderman đã chết hết, để lại cho anh rất nhiều ngọc Ender. Số ngọc Ender này chính là sự trừng phạt cho anh do đã bỏ lỡ mất con Endermine ở dưới NCT. Fai đã gửi một chiếc thuyền về Overworld, sau đó để con Shulker vào bên trong. Anh sử dụng nỏ bắn mất chiếc thuyền và có được thành tựu All Bestie. Nhờ có thủ thuật này, con Shulker sau khi quay trở lại với Overworld, nó sẽ spawn ở ngay trong cái thuyền. Quay trở lại với Overworld,
Fry đã sử dụng thủ thuật đá kim cương từ những khối đất sét ở dưới sông, và với sức mạnh của cây cúp Fortune 2, anh đã đạt được rất nhiều kim cương, cùng với đó là Lapis. Phân cảnh tiếp theo là Enchanting. Thực tế tóm tắt thì cũng không có gì cả, nên ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo nha. Fry bắt đầu đi gom cá, thuần phục mèo và cho bọn nó đẻ con. Tại mốc 52 phút, anh đã thuần phục được hầu hết tất cả những loại mèo có mặt trong trò chơi, từ đó có được thành tựu A Complete Catalog. Khoảng 2 phút sau, anh đã đánh bại được cho mình con Trident, qua đó có được cho mình cây đinh 3. Anh còn kiếm được cho mình cái Monument, công trình mà có thể giúp cho anh có thể thực hiện được thử thách How Did We Get Here ở cuối video. Tại mốc 56 phút, Fry đã đi tìm được cho mình các biome hiếm, bao gồm có Mushroom Biome, Mesa và cho rồi đẻ con. Sở dĩ anh cần phải đi kiếm những biome hiếm như thế này là bởi vì anh sẽ cần nó cho thử thách giờ phiêu lưu. Quay trở lại với Nether, Fry đã tìm được cho mình cái Bastion Treasure Room, một trong những công trình quan trọng, bởi vì ở trong công trình này anh sẽ có thể có được rất nhiều khối vàng với khả năng có được phôi Netherite từ những chiếc dương. Tuy nhiên, rất đen cho anh là cả hai cái Bastion Treasure Room anh kiếm được đã không có bất cứ một viên Netherite nào. Tại mốc 1 tiếng 05 phút, Fry đã thực hiện Blind ở xa và rồi kiếm được cho mình thêm biome hiếm, bao gồm Mega Taiga và Snowy Biome. Một lúc sau, anh đã kiếm được cho mình cái Igloo, thứ có thể giúp cho anh có thể có được thành tựu Zombie Doctor. Trong lúc đợi thành tựu hoàn thành, anh đã giảm Raider Distance xuống 2, sau đó ném rất nhiều những viên Pearl, lừa cho trò chơi rằng sau khi mở trang Raider Distance trở lại, nó sẽ chỉ tính ra một lần duy nhất cho một pha ném Pearl. Ngược lại, tỷ lệ xuất hiện Endermine sẽ vẫn là cao hơn. Tiện thể thì trước đó anh còn có được Enchant Channeling, thứ có thể giúp cho anh có thể biến dân làng thành phù thủy, nhưng anh sẽ phải chờ có đêm bão rông. Nhờ có chiếc rìu siêu touch, anh đã lấy được cho mình cái tổ ong. Anh cho bọn lạc đà đẻ con, vô tình tìm được biome rừng tre, nơi có thể giúp cho anh có thể tìm thấy gấu trúc và cho bọn nó đẻ. Tìm được biome rừng gỗ perch, anh đã có được thành tựu giờ phiêu lưu sắp 1 tiếng 30 phút anh em ạ. Tại mốc 1 tiếng 28 phút, Fry đã kéo 3 con mob về một cái hố, cho thêm 2 con cá ở bên trên. Fry đã sử dụng cây nỏ của Enchant Piercing và chụt. Thành tựu Abalistic đã được hoàn thành. Khoảng 10 phút sau khi chết được thêm cho mình 2 cái Bastion và có được cho mình Block Lowstone, Fry đã chuẩn bị một chiến thuật để hoàn thành thành tựu được cho là khó làm nhất trong trò chơi. Đầu tiên, Fry dùng con câu để câu con gas lại. Anh đã chủ động giảm Raider Distance xuống 2 để khi con mob này bay ra khỏi tầm trang Raider đang hoạt động, anh kéo con mob này quay trở lại, lừa cho trò chơi rằng con gas vẫn đang nằm ở trong ngoài trang Raider. Đó là lý do vì sao con gas không còn bắn chiêu nữa. Anh chỉ xây cho mình cánh cổng địa ngục 3x2 như bình thường, kích hoạt rồi quay trở lại với Nether. Lúc này, con gas đã bị lừa kéo tới gần cánh cổng. Anh đã cho kích nổ của TNT rồi mau chóng quay trở lại với Overworld. Con gas bị TNT nổ chết. Trò chơi đã tưởng rằng anh đã đánh chết nó ở trên Overworld. Qua đó, anh đã có được thành tựu Uneasy Alliance. Fry tiếp tục bay đến rừng gỗ xanh và có được cho mình thành tựu Hot Tourist Destinations. Tại mốc 1 tiếng 45 phút, Fry đã quay trở lại vào cái Fortress để bắt đầu farm cho mình đầu Wither và que quỷ lửa. Hãy ghi nhớ rằng đây là biome Soul Valley nên anh sẽ có tỷ lệ mob spawn ra là nhiều hơn. Sau gần 10 phút farming, Fry đã giết được cho mình 120 con Wither Skelly và đã có đủ cho mình được 3 đầu Wither. Quay trở lại với Overworld, do đây là đêm thứ 6 anh chưa ngủ, Fry đã có được cho mình những con Phantom spawn vào buổi đêm. Sử dụng thuyền để trap 2 con Phantom lại, Fry bật hitbox và đập cho mỗi con Phantom 2 hit bằng cúc kim cương. Sau đó, anh đã kéo nỏ để nó sang tay trái, sử dụng kiếm để phá thuyền. Anh nhanh tay bắn tên và có được cho mình thành tựu Turbus in the Row. Trong lúc đang chuẩn bị tổ ong để lấy sáp, Fry đã có được dấu hiệu của đêm bão rông. Về cơ bản là đêm bão rông sẽ thường chỉ xuất hiện mỗi 6 tiếng trong một lượt chơi, mà Fry đã có nó ngay từ đêm thứ 2. Nhưng đây mới chỉ là ngày mưa, chưa có rông, nên Fry sẽ phải tiếp tục dành thời gian để đi đào vàng và kiếm được cho mình trái tim biển cả từ kho báu bị chôn vùi. Tại mốc 2 phút 06 giây, Fry đã kéo con Hogland qua cánh cổng để biến nó trở thành con lợn zombie, nhưng do spawn ở ngoài biển, nó đã quay trở lại với Nether. Fry đã giết nó, tiện bắn chết lên con Skelly ở phía xa. Anh đã nhận được thành tựu Sniper Duel. Tại mốc 2 tiếng 20 phút, Fry đã có đủ số vỏ ốc để chuẩn bị cho thử thách How Did We Get Here. Anh đã bắt đầu đi đào Edge Debris do anh đã quá đen khi không để kiếm được miếng nào từ Bastion Treasure Room. 5 phút sau, anh đã có đủ số Edge Debris, vì thế anh đã rời Nether để chuẩn bị cho các bước setup cuối cùng. Trong lúc đang nung Netherite, anh đã xếp vàng để chuẩn bị cho cái beacon mà anh sẽ có sau khi giết được con boss Wither. Tại mốc 2 tiếng 30 phút, trời đã bắt đầu đổ rông. Fry nhanh chóng sử dụng Trident có Channeling biến dân làng trở thành phù thủy, con đó có được 2 thành tựu kia. Một lát sau, lô ong đã xuất hiện. Fry đã mating bọn chúng và có được thành tựu 2x2. Anh đã bắt đầu nấu thuốc cải tạo đồ Netherite và tạo được cho mình cái Netherite hole. Tại mốc 2 tiếng 36 phút, sau khi triệu hồi con Wither,
Anh đã nhanh chóng thả diều và hạ gục nó trong vòng khoảng 40 giây. Một phút sau, Fire đã tạo ra cho mình một khối target. Bắn lên trên cánh cửa sập một vài mũi tên, anh bay ra xa, bắn trúng khối target, mũi tên từ trên cánh cửa rơi xuống, từ đó anh có được thành tựu bullseye. Fire may mắn có được con Captain Ray chạy tới chỗ anh, nên anh sẽ không cần phải mất thời gian đi đến tháp canh nữa. Giết nó xong, anh chuẩn bị setup cho thành tựu How Did We Get Here. Anh đã bắt đầu cuộc xâm lược, hạ gục tất cả bọn chúng. Anh đã có được cho mình Totem và thành tựu Hot TV, cùng với đó là thành tựu Monster Hunted. Và đây, chúng ta sẽ chuẩn bị tới với thành tựu khó nhất trong trò chơi. Average. Oh my god. Thành tựu How Did We Get Here đã được hoàn thành. Fire quay trở lại với dì Ann, hồi sinh con rồng, ăn miếng mật ong, lấy được cho mình thành tựu Sticky Situation, MLG Totem. Sau đó, con rồng hồi sinh, màn chạy kết thúc tại mốc 2 tiếng 51 phút 55 giây. Màn chạy tới đây là kết thúc. He's a private here. I feel honored. My man. Yo, Feinberg, you have a bucket and shit? Feel strong man. Nhưng giọt nước mắt đã rơi, giọt nước mắt của sự hạnh phúc, những cố gắng mà anh đã bỏ ra trong suốt quãng thời gian vừa rồi. Anh đã hoàn thành mục tiêu của mình, sắp 3 tiếng AA, đồng thời là kỷ lục thế giới độc nhất vô nhị của Minecraft Speedrun All Advancements. Cảm ơn tất cả các bạn vì đã xem qua video này. Hãy nhớ check qua kênh của Firebird để thể hiện sự ủng hộ của chúng ta tới với Firebird nha. Còn bây giờ thì mình phải đi đây. Bye!